Louis ơi, con hãy giúp cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm vờ. Đó là gì vậy con? Vẹt, âm đầu là âm vờ, chính xác. Hãy giúp cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm trờ. Đó là gì vậy con? Trống, âm đầu là âm trờ, chính xác. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm tờ. Đó là gì vậy con? Táo, âm đầu là âm tờ. Louis chính xác. Cô Nhàn cảm ơn con. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm khờ. Đó là gì vậy con? Khế, âm đầu là âm khờ, chính xác. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm br. Đó là gì vậy con? Rổ, âm đầu là âm r, chính xác. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm m. Đó là gì vậy con? Mũ, âm đầu là âm m, chính xác Louis à. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm sờ. Đó là gì vậy con? Sò, âm đầu là âm sờ. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm giờ. Đó là gì vậy con? Giày, âm đầu là âm giờ. Cô Nhàn cảm ơn con. Hãy tìm giúp cho cô Nhàn một món đồ vật có âm đầu là âm l. Đó là gì vậy con? Ly, âm đầu là âm l, chính xác. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm đờ. Đó là gì vậy con? Đĩa, âm đầu là âm đờ, chính xác. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm cờ. Đó là gì vậy con? Cá, âm đầu là âm cờ, chính xác. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm chờ. Đó là gì vậy con? Là gì? Chim, âm đầu là âm chờ, chính xác. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm sờ. Đó là gì vậy con? Xe, âm đầu là âm sờ. Giỏi lắm. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm g. Đó là gì vậy con? Gấu,
âm đầu là âm G. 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 Rồi, cô Nhàn cảm ơn Louis. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm nhờ. Đó là gì vậy con? Nhện, âm đầu là âm nhờ. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm bờ. Đó là gì vậy con? Bọ, âm đầu là âm bờ. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Con vất vả rồi. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm N. Đó là gì vậy con? Nai, âm đầu là âm N. Chính xác. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm W. Đó là gì vậy con? Where, âm đầu là âm W. Chính xác Louis à. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm thờ. Đó là gì vậy con? Thảm, âm đầu là âm thờ. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Hãy giúp cho cô Nhàn tìm một món đồ vật có âm đầu là âm giờ. Dép, chính xác. Âm đầu là âm giờ. Cô Nhàn cảm ơn Louis. Hôm nay con làm rất tốt.